Xin chào, đây là video hướng dẫn các bước cơ bản nhất để sử dụng Glabs Automation từ phiên bản 4.00 trở lên. Đầu tiên, bạn cần tạo một thư mục mới để chứa bộ cài của ứng dụng. Tên thư mục đặt là gì cũng được nhé. Bây giờ hãy mở Windows Security và làm theo các bước trên màn hình để thêm thư mục ứng dụng vào danh sách loại trừ. Việc này sẽ giúp ứng dụng chạy ổn định hơn. Môi trường trên máy đã sẵn sàng, chúng ta bắt đầu tải ứng dụng về. Bạn chú ý làm theo các bước trên màn hình nhé. Có thời gian hãy đọc qua các nội dung của phiên bản mới nhất, xem đã cập nhật thay đổi gì nhé. Khi tải file ứng dụng về, hãy lưu vào thư mục mà chúng ta đã tạo trước đó. Trên trang chủ có phần tài liệu chi tiết. Nếu có thời gian, bạn hãy đọc qua để hiểu rõ hơn về các chức năng. Một số phần có thể chưa được cập nhật theo phiên bản mới, mình sẽ sớm bổ sung thêm. Ở đây có hướng dẫn cài đặt chi tiết cho bản macOS nhé. Ứng dụng đã được tải về, bây giờ chúng ta giải nén và chạy thử. Khởi chạy bằng cách click đúp vào tệp Glabs Automate.exe nhé. Nếu màn hình Windows Protect Your PC hiện lên, đó là do ứng dụng được phát triển cá nhân và chưa có chứng chỉ thương mại. Bạn chỉ cần bấm More Info rồi chọn Run Anyway là được. Ở lần khởi chạy đầu tiên, bạn cần chọn ngôn ngữ hiển thị. Việc tạo ảnh và video với Google Flow cần cài thêm một tiện ích Chrome để xác thực và giúp ứng dụng vận hành ổn định hơn. Cài đặt rất đơn giản, chỉ cần bấm thêm vào Chrome là xong. Bạn cũng có thể ghim nó lên thanh công cụ để tiện sử dụng khi cần. Bây giờ quay lại ứng dụng, việc đầu tiên cần làm là đăng nhập tài khoản. Bạn dùng một email bất kỳ cũng được. Trình duyệt sẽ tự mở lên, bạn chọn email muốn dùng và xác nhận. Xong rồi thì có thể đóng trình duyệt này đi. Thông tin các gói giấy phép có thể xem và thanh toán trực tiếp ngay trong ứng dụng. Nhưng trước tiên, bạn có thể chạy thử với gói Basic, miễn phí, để trải nghiệm trước khi quyết định mua. Đây là bảng so sánh chi tiết giữa các gói. Một điểm quan trọng cần lưu ý, mua giấy phép chỉ là mua ứng dụng, còn để tạo ảnh và video, bạn vẫn cần thêm tài khoản nền tảng của riêng bạn vào. Mình chỉ bán công cụ tự động hóa, không bán tài khoản nền tảng. Bây giờ hãy xem qua giao diện chính. Phần tạo ảnh có 3 model chính, Imagen 4, Nano Banana 2 và Nano Banana Pro. Mình thường dùng Imagen 4 và Nano Banana 2 vì tốc độ tạo nhanh và ổn định hơn, bản Pro hay bị quá tải. Phần video có 5 model chính, trong đó 2 model không credit, yêu cầu tài khoản Gemini AI Ultra mới dùng được. Các model còn lại có thể dùng tài khoản thường hoặc Gemini Pro để tạo bằng credit, có thể tạo video từ text, từ ảnh tham chiếu, hoặc từ 3 thành phần. Chi tiết phần này mình sẽ nói rõ ở video riêng sau. Phần Grok Video có 2 chế độ chính, Text to Video và Image to Video. Chi tiết phần này mình cũng sẽ nói rõ ở video riêng sau.
Phần Video Editor có hai phần chính, chỉnh sửa video và dựng video slideshow ảnh. Slideshow có thể khớp ảnh theo file transcript hoặc subtitle, có dấu thời gian để tạo video kể chuyện. Phần cắt video có hai chức năng chính, cắt nhỏ một video dài thành nhiều đoạn và xuất khung hình từ video ra ảnh. Có thể chọn từng file đơn lẻ hoặc cả thư mục để xử lý hàng loạt. Phần Workflow cho phép tùy biến quy trình sản xuất theo dạng module nối dây, giúp bạn linh hoạt tùy chỉnh theo nhu cầu cụ thể. Chi tiết phần này mình sẽ nói rõ ở video riêng sau. Phần Webhook phục vụ việc kết nối chức năng tạo ảnh, tạo video của ứng dụng sang các quy trình tự động hóa khác như N8N, Make hoặc các ứng dụng tương tự. Phần Prompt Hub là thư viện prompt mình sưu tầm, trong đó có cả các master prompt. Bạn có thể lấy và dùng với ChatGPT hay Gemini để tạo prompt chi tiết cho các kênh YouTube cụ thể. Bây giờ chúng ta vào phần cài đặt để thêm các tài khoản tạo ảnh và VO video. Bấm nút thêm tài khoản và thực hiện đăng nhập. Đăng nhập xong, bạn chờ hệ thống xử lý thông tin. Trình duyệt sẽ tự đóng lại khi ứng dụng đã nhận đủ dữ liệu. Bạn có thể thêm nhiều tài khoản để tăng giới hạn tạo. Ở đây mình dùng 5 email thường để tạo ảnh. Bạn cũng có thể thêm proxy nếu muốn. Cá nhân mình thấy không cần proxy. Bây giờ quay lại phần tạo ảnh. Mình sẽ chạy thử 200 prompt, xem mất bao nhiêu thời gian. Mình có 6 tài khoản. Gói Plus giới hạn 10 luồng, gói Max thì không giới hạn. Mình sẽ chạy với 30 luồng và độ trễ giữa các luồng cố định 5 giây. Thiết lập xong, thêm vào hàng chờ và bắt đầu chạy thôi. Khi chạy, bạn cần mở sẵn Chrome đã cài tiện ích lúc trước và giữ Chrome này luôn mở trong suốt quá trình làm việc. Bạn vẫn có thể mở thêm tab khác và làm việc bình thường, miễn là đừng đóng Chrome là được.
Chrome này mở lên chỉ phục vụ việc xác thực để ứng dụng có thể hoạt động ổn định và tránh bị Google chặn. Ứng dụng chạy rất nhẹ, chiếm rất ít RAM và bộ nhớ. Đoạn này mình tua nhanh nhé. Xong rồi, 200 ảnh mất 17 phút ở chế độ không có ảnh tham chiếu. Nếu có dùng ảnh tham chiếu, bạn sẽ tốn thêm 3 đến 5 giây cho mỗi ảnh được upload lên, nên tổng thời gian sẽ chậm hơn một chút. Bây giờ mình sẽ tắt ứng dụng và tóm tắt lại các thao tác cơ bản một lần nữa. Bước 1. Mở ứng dụng lên. Bước 2. Mở Chrome đã cài tiện ích xác thực. Bước 3. Có thể chạy được rồi. Ở đây mình bấm test cho nhanh. Trình duyệt này bạn có thể sử dụng hoàn toàn bình thường, không cần treo màn hình ở tab Flow đâu. Cảm ơn bạn đã xem đến đây. Đây là các bước cơ bản để khởi chạy ứng dụng. Chi tiết từng phần mình sẽ làm ở các video sau. Nếu gặp lỗi hay có thắc mắc, hãy tham gia Discord của mình để tiện trao đổi và thảo luận cùng mọi người. Các đường link cụ thể mình để trong phần mô tả.